Xin chào mọi người, chắc hẳn khi trồng sen đá các bạn đã từng nghe qua cụm từ trồng sen đá phun nắng mưa rồi đúng không ạ? Trồng sen đá phun nắng mưa có thể hiểu theo cách đơn giản là chúng ta sẽ để hẳn sen đá ở ngoài trời mà không có mái che hay hệ thống lưới giảm nắng gì cả. Vì thế video hôm nay mình sẽ nói về việc trồng sen đá phun nắng mưa cho mọi người nhé. Đầu tiên, nhiều bạn chắc đã từng đọc thông tin rằng sen đá hay còn gọi là cây mọng nước có nguồn gốc từ các cái vùng hoang mạc khô cằn, nên lá của chúng tích trữ rất là nhiều nước. Vì lý do này chắc hẳn các bạn sẽ nghĩ rằng nó vốn xuất thân từ cái vùng hoang mạc nóng bức nên có thể để ngoài trời cũng không có vấn đề gì lớn. Nhưng các bạn cần nhớ một điều, nguồn gốc xuất xứ trên là từ thời tổ tiên chứ không phải là của các loại sen đá hiện nay. Các cái loại sen đá mà các bạn đang trồng đa số đều được sinh ra và phát triển ở các cái vườn ươm, nơi có khí hậu cực kỳ mát mẻ và thuận lợi. Chúng được che chắn rất kỹ càng khỏi mưa và nắng ngay từ khi còn nhỏ. Vì thế khi đến tay các bạn, chúng đã phải đổi sang một cái môi trường hoàn toàn khác rồi. Và nếu các bạn lại tiếp tục đưa hẳn chúng sang một cái môi trường khắc nghiệt thì sẽ rất ít các loại sen đá có thể chịu đựng được. Tiếp theo là phun nắng mưa, cũng có phun nắng mưa đít và phun nắng mưa đát nha. Có thể nhiều bạn sẽ tinh tế hơn là chọn những cái cây ở các cái vườn sen đá trồng phun nắng mưa. Nhưng các bạn vẫn quên mất một điều, đó chính là việc nhiệt độ các cái vườn sen thường rất là thuận lợi và mát mẻ quanh năm. Do đó, việc trồng sen đá để phun nắng mưa là hoàn toàn khả thi. Phun nắng mưa khi mà nhiệt độ buổi trưa ở vườn không bao giờ quá 30 độ C thì sẽ khác hoàn toàn với việc phun nắng mưa ở vườn có nhiệt độ buổi trưa lên đến 40 thậm chí 50 độ C như ở vườn mình. Và một điều quan trọng nữa là cho dù bạn có ở chung một khu vực với bạn đi chăng nữa, phun nắng mưa của hai vườn bên cạnh nhau vẫn có thể khác nhau. Nếu một khu vườn ở sân thượng hoàn toàn không bị che chắn bởi các cái nhà xung quanh thì có thể nhận nắng trực tiếp lên đến 11 tiếng. Và những cái vườn nhà ở bên cạnh mà không có sân thượng mà nằm ở mặt đất á, thì sẽ bị các tòa nhà xung quanh che khuất, do đó thời gian nhận nắng của cây cũng không thể đủ 11 giờ một ngày được. Chính vì thế hãy xem xét thật là kỹ cái cụm từ phun nắng mưa này. Đừng chỉ vì nhà vườn bảo cây đã trồng phun nắng mưa rồi mà nghĩ cây sẽ dễ chăm hơn nha. Để trồng một cái cây sen đá mà phun nắng mưa á, trước tiên thì việc quan trọng bạn cần phải làm đó là chọn đúng loại sen đá. Không phải cái loại sen đá nào cũng sẽ có thể đủ khỏe để trồng phun nắng mưa ở xứ nóng. Điển hình như các loại sỏi, các loại sen đá có dáng lá tròn như hạt đậu hoặc là aonium. Các loại sen đá có thể tập trồng phun nắng mưa thường là các cái dòng sen dạng cành hoặc là sen có phấn hoặc các cái loại thuộc họ sedum. Tiếp theo các bạn sẽ cần phải tập cho chúng quen với việc không cần che chắn bắt đầu từ cái mùa lạnh. Cây thích ứng dần và quen với việc không được che chắn từ thời điểm mùa mưa hoặc là gần Tết lạnh á, thì sau đó nó sẽ từ từ cảm nhận được cái sự thay đổi của thời tiết và dễ dàng sống sót hơn so với việc bạn thay đổi vị trí đột ngột từ cái nơi mát ra nơi nóng. Nơi trồng sen đá phun nắng mưa mà có nhiều gió thì sẽ rất là thuận lợi, bởi vì gió sẽ giúp cây mát mẻ hơn và tránh được các loại nấm bệnh. Các bạn cũng không cần sợ mưa nhiều nó sẽ úng đâu, tại vì á, mình đã test thử rồi. Cây sen đá nó khó úng hơn bạn nghĩ rất là nhiều. Cho dù mình ngâm liên tục trong chậu nước hơn 3 tháng cây vẫn không hề úng. Nên bạn chỉ cần không dùng 100% đất thịt hoặc xơ dừa là được nha. Đây là hai chậu hồng mập mà mình trồng đã trải qua 2 mùa hè ở Long An, với nhiệt độ buổi trưa lên đến hơn 45 độ ngoài trời. Cây vẫn bạc màu nhẹ, tuy nhiên thì cái việc rụng lá ít hơn rất là nhiều so với những cây hồng mập ở vườn. Dù là cây ở bên vườn mình thì được che chắn kỹ hơn. Mình nghĩ cái yếu tố mà giúp cây khỏe như vậy là do cây được trồng ở sân thượng và gió gần như là liên tục. Cây ít bị nấm bệnh và khỏe hơn cái cây bên vườn mình rất là nhiều. Mùa hè thì mình thường là tưới vào buổi chiều mát, định kỳ 1 tuần 3 lần để cho cây không có bị mất nước và mất sức đề kháng. Năm nay thì là cái mùa hè thứ 3 của chúng rồi và có vẻ như chúng đã vượt qua một lần nữa rồi đó. Hy vọng qua cái clip ngày hôm nay các bạn sẽ có được một cái nhìn mới hơn về sen đá phun nắng mưa và tầm quan trọng của gió trong cái việc mà trồng sen đá nha. Xin cảm ơn mọi người. Nếu mọi người thấy clip hay có thể ấn like, share cũng như là bấm theo dõi kênh của mình để xem những video mới hơn của mình nhé. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều.